Ngạo thế đan thần. Tập 8, khiêu chiến tiếp theo. Mấy ngày trôi qua, thân thể Trầm Tường bị lôi điện nhắm đánh. Lúc này hắn đã hoàn toàn cơ sở tôi luyện thân thể. Hai mắt Trầm Tường mở to, hai đạo sấm sét từ trong con người kinh nghị kia bắn ra, rất là kinh người. Thần công chính là thần công, quả nhiên không phải những võ công phàm tục có thể so sánh. Chỉ là 1 tháng liền để ta tiến vào phàm võ cảnh tầng 5. Lúc này hắn đã tiến vào phàm võ cảnh tầng 5. Trầm Tường quan sát 5 vòng xoáy chân khí trong đan điền, chỉ cần lại lớn mạnh hơn một chút có thể làm cho hắn tùy tâm điều khiển chân khí. Đây chính là phàm võ cảnh tầng 5 chân khí cảnh. Hắn 16 tuổi, nắm giữ thực lực phàm võ cảnh tầng 5 tầng, cũng coi như là thiên tài rồi. Trầm Tường nhìn hai tay bốc lên chân khí mặt đỏ một thân. Một là chân khí hỏa thuộc tính, một là chân khí mộc thuộc tính. Nói rõ hắn đã bước đầu nắm giữ Thanh Long thần công cùng Chu Tước thần công. Lúc này Trầm Tường chỉ cảm giác mình giống như thoát hai hoán cốt. Bất kể là thân thể hay là chân khí đều cực kỳ mạnh mẽ. Dù sao đây chính là chân khí do tu luyện thần công ngưng tụ đi ra, tu luyện thần công rèn luyện ra thân thể. Lúc này Trầm Tường mới hiểu được tại sao thần công là thần công. Đó là công pháp có thể để người ta tu luyện thành thần công. Nơi này linh khí quá kém, ngươi muốn tăng nhanh như gió chỉ có thể thông qua đan dược. Bây giờ ngươi có thể thả chân khí chi hỏa, có thể bắt đầu học tập luyện đan. Tô Mỹ Giao truyền âm cho hắn nói. Tô Mỹ Giao cùng Bạch U U cũng hy vọng Trầm Tường có thể nhanh trưởng thành lên một chút. Như vậy các nàng cũng có thể sớm ngày khôi phục thực lực. Không có bất luận sức mạnh tình cảnh nào làm cho các nàng cảm thấy sợ hãi. Đây không phải là Trầm đại công tử sao? Dược gia thiên tài luyện đan sư đối phát khiêu chiến với ngươi, nói muốn so đấu thật luyện đan cùng luận võ với ngươi. Trầm Tường vừa bước vào cửa lớn Trầm gia đã nhìn thấy thiếu niên mặt đầy ngạo mạn nói với hắn. Khiêu chiến? Chuyện khi nào? Trong lòng Trầm Tường kinh ngạc là vì hắn đã đi ra ngoài chừng 10 ngày. Thiếu niên kia xem thường cười nói. Nguyên lai ngươi là không biết. Chúng ta còn tưởng rằng ngươi sợ trốn đi rồi. Đây là sự tình 10 ngày trước. Ai bảo vị hôn thê kia của ngươi bị dược gia thiên tài người ta nhắm trúng. Lần này ngươi xui xẻo rồi. Trầm Tường đã có kích động muốn đánh người, nhưng hắn vẫn nhịn xuống, cười nói. Trầm Chấn Hoa, ngươi còn nhớ rõ ngươi khi còn bé bị ta đánh ấp sấp hay không? Bây giờ ngươi đến không phải là muốn xem ta xấu mặt chứ? Thiếu niên này tên là Trầm Chấn Hoa, là nhi tử của một thống lĩnh chi nhánh chính Trầm gia. Chi nhánh của Trầm gia rất nhiều, trải rộng các nơi trong Nam Vũ Quốc. Những thống lĩnh này cũng vô cùng cường hãn, chỉ có một ít việc trọng yếu bọn họ mới có thể tụ tập đến trong sơn trang Trầm gia. Trầm Chấn Hoa rất tức giận, nhưng hắn vẫn nhịn xuống, cười khẩy nói. Đương nhiên là tới thăm ngươi một chút, coi ngươi bị thiên tài dược gia đánh như thế nào. Ta rất muốn nhìn ngươi thua vị hôn thê dung mạo như thiên tiên kia như thế nào. Nói xong Trầm Chấn Hoa cười lớn rồi rời đi. Trầm Tường hừ một tiếng. Hắn đi tìm phụ thân
Trên đường hắn trở về, liền nghe nói Trầm gia đã xảy ra chuyện. Vì lẽ đó, những chi nhánh thống lĩnh này mới trở về. Thiên hộ viên trong một thư phòng, Trầm Tường vội vã chạy vào, vội vàng hỏi: Cha, Gia Gia lui khỏi vị trí tộc trưởng, này có thật không cha? Thần Từng Trầm Thiên Hộ ngưng trọng gật đầu nói: Thật sự. Gia Gia ngươi lui ẩn, hẳn là đi tìm những môn phái võ đạo lớn học tập. Thống lĩnh các chi nhánh Trầm gia đều lục tục trở về tranh đoạt vị trí tộc trưởng. Trầm gia tộc trưởng thoái vị, chuyện này ý nghĩa là muốn chọn ra tộc trưởng mới. Đến thời điểm đó có thể phát sinh rất nhiều sự tình, bởi vì bao năm qua Trầm gia tuyển tộc trưởng đều sẽ phát sinh rất nhiều tranh đấu, thụ thương là không thể tránh khỏi. Lên làm tộc trưởng võ đạo thế gia có thể nắm giữ quyền lực chí cao vô thượng, nắm giữ tài nguyên phong phú, làm rất nhiều người liều mạng cũng muốn tranh đoạt. Phụ thân Trầm Tường cũng sẽ tranh đoạt vị trí tộc trưởng. Đến thời điểm đó tất nhiên Trầm Tường sẽ bị cuốn vào. Nếu như hắn không có thực lực, đây chính là tương đối nguy hiểm. Vị trí Trầm gia tộc trưởng xưa nay không truyền thừa, đều là dựa vào tranh đoạt mà đến. Dù sao, đây là một thế giới thực lực vi tôn, chỉ có thể bày ra thực lực cường hãn mới có thể làm cho người khác tín phục. Vì lẽ đó, muốn làm Trầm gia tộc trưởng phải dùng võ phục nhân. Trầm Tường thấy sắc mặt Trầm Thiên Hộ rất ngưng trọng, cẩn trọng hỏi: Cha, rất vướng tay chân sao? Trầm Thiên Hộ than nhẹ một tiếng, nói rằng: Rất vướng tay chân. Người tranh đoạt vị trí tộc trưởng cùng ta sẽ có mấy cái, trong đó có 2 huynh đệ mà ta cố kỵ nhất. Không nói cái này, Dược gia thiên tài phát khiêu chiến với ngươi, ngươi đi từ chối hắn đi. Từ chối? Sau khi Trầm Tường biết được chuyện khiêu chiến, lần liền chưa hề nghĩ tới muốn cự tuyệt. Bây giờ hắn là phạm võ cảnh tầng 5, hơn nữa còn người mang thần công, bởi vì hắn tu luyện thái cực thần công có thể nội liếm khí tức. Vì lẽ đó Trầm Thiên Hộ không thể phát hiện nhi tự mình tăng nhanh như gió. Cha, ta tuyệt không có thể làm cho Tiết gia cùng Dược gia coi thường. Ta muốn ứng chiến. Ánh mắt Trầm Tường kiên định, một đầy chiến ý. Trên người nhất thời bốc lên một cỗ chân khí tinh khiết. Điều này làm cho con người Trầm Thiên Hộ co rút lại. Trong lòng khiếp sợ, hắn có thể từ cỗ chân khí kia nhìn ra con trai hắn vượt xa quá khứ. Trầm Thiên Hộ có thể nghĩ đến nhi tử mình nhất định xảy ra cái gì, nhưng hắn cũng không hỏi nhiều. Có thể thấy nhi tử mình cường đại lên, hắn cũng rất vui vẻ. Bàn tay lớn của Trầm Thiên Hộ thoát lên bên bả vai Trầm Tường, cười to nói: Ta ủng hộ ngươi, nhất định phải làm cho Dược gia biết cái gì mới gọi là thiên ngoại hiếu thiên. Trầm Tường cười khan nói: Cha, vậy ngươi có thể cho ta mượn ít tiền không? Tuy Trầm Tường có một phụ thân lợi hại, nhưng mình lại rất nghèo. Hơn nữa, phụ thân hắn lo lắng hắn sẽ biến thành công tử bột, vì lẽ đó vẫn sinh hoạt rất mộc mạc, mới đưa đến chuyện đường là tôn tử của tộc trưởng, nhưng xem ra rất chán nản. Tuy rằng Trầm Thiên Hộ lợi hại, nhưng vì tăng lên thực lực chính mình, vì trợ giúp Trầm Tường thu thập đan dược cũng tốn không ít, cho nên hắn không cho phép Trầm Tường xài tiền bậy. Công dụng gì? Ta muốn mua chút linh dược để trồng. Trầm Tường thấp giọng nói,
con ngươi chuyển động. Các bạn vừa nghe tập 8 khiêu chiến phần tiếp theo. Sau đây, video tiếp theo các bạn sẽ nghe tập 9 có tựa đề Chân khí chi hỏa. Cảm ơn các bạn đã nghe chuyện.